Đây là Switch Bean Green Tactile. Với chất liệu top và bottom housing được làm bằng POM STEM UPE. Đây là một switch tactile với lực nhấn bottom out vào khoảng 45 gram. Và đây là switch đi kèm với bàn phím Pulse 65 nếu bạn chọn option pre-build. Về trải nghiệm gõ theo mình thì khá mượt và êm. Anh em thấy thế nào? Hãy để lại bình luận bên dưới cho mình biết nha.